Xin chào các bạn. Mục đích của video hôm nay là vì tôi muốn bổ cứu sự thất bại của video lần trước. Tại vì hình như là nội dung của video lần trước nói quá cao siêu, quá khó hiểu, quá lơ mơ. Tại vì trong video lần trước tôi đưa ra một giả thuyết cho rằng Việt Nam hấp thu lý luận âm dương ngũ hành từ Trung Hoa để thuyết phục các làng xã, để thuyết phục người dân ủng hộ một triều đình thống nhất. Tôi phải chấp nhận một điều là tôi thực sự không có tài liệu đầy đủ để chứng minh quan điểm tôi. Tại vì tôi không có làm việc ở trường đại học, tôi không thể đi thư viện để tra tài liệu. Tất cả tài liệu mà tôi có thể tìm thấy đều là ở trên mạng. Cho nên tôi chủ yếu là dựa vào Đại Việt Sử Ký, tại vì tôi có thể tìm thấy ở trên mạng. Và tôi cũng có nhìn vào lịch sử nhà Hán của Trung Hoa để suy đoán lịch sử của Việt Nam. Tại vì theo tôi, tình hình của nhà Hán của Trung Hoa rất tương tự với tình hình Việt Nam ngày xưa. Và tại vì kỷ lục của Trung Hoa là đầy đủ hơn, tức là có nhiều cuốn sách có thể tìm thấy ở trên mạng. Và tôi là thấy lịch sử nhà Hán có cái này cái đó, mà tôi suy đoán trong lịch sử Việt Nam cũng có cái này cái đó, mặc dù tôi không có tài liệu đầy đủ để chứng minh. Và kênh của tôi là một kênh giải trí, tôi tự nhận. Cho nên mục đích của tôi là đưa ra giả thuyết để câu view. Đối với tôi, sự quan trọng nhất là các bạn có thể cảm thấy thú vị và cảm hứng. Tuy nhiên nếu các bạn cảm thấy không thuyết phục, khó hiểu, vì vậy cảm thấy không vui, đó cũng là một sự thất bại của tôi. Cho nên trong video hôm nay tôi muốn báo cáo cho các bạn nhé. Tôi là có nhìn vào cái gì trong lịch sử nhà Hán, mấy suy đoán trong lịch sử Việt Nam có cái gì. Các bạn thân mến, tôi từng có làm một video cho rằng nho giáo Việt Nam là nho giáo kiểu nhà Hán. Tại vì các nhà vua hoặc tầng lớp thống trị của Việt Nam ngày xưa rất giống với nhà Hán, tức là hào tộc. Hào tộc là chỉ những người có thế lực trong địa phương, có thể là vì có nhiều đất hay là có kinh doanh nhiều thương mại, cho nên có nhiều tài phú và có thể tuyển dụng nhiều người tạo nên một quân đội tư nhân. Có quân đội tư nhân rồi, tự nhiên sẽ có cơ hội lấy được thiên hạ. Theo tôi, trong lịch sử Việt Nam, các nhà vua xây dựng triều đại đều là thuộc về tầng lớp hào tộc. Còn trong lịch sử Trung Quốc, chỉ có nhà vua hoặc tầng lớp thống trị của nhà Hán mới là hào tộc. Tại vì các bạn thấy, trước nhà Hán là nhà Tần, nhà Chu và nhà Thân. Tầng lớp thống trị của họ đều là chư hầu, tức là quý tộc, không phải là hào tộc. Sau nhà Hán là nhà Tần, tức là đến nhà Tần mới có một triều đại ổn định và thống nhất. Xuất thân của hoàng gia nhà Tần thật ra là những bộ lính, bộ lạc của người dân du mục, tức là người tiên ti. Sau đó vì họ muốn thống trị người Hán cho nên tự nhận mình là người Hán. Sau nhà Tần là nhà Tống, hoàng đế sáng lập nhà Tống là Triều Khuông Dương. Bố của Triều Khuông Dương là Triều Hoàng An. Triều Hoàng An là một tướng quân của Lý Tổng U. Lý Tổng U không phải là người Hán, là người Sa Đạp, tức là cũng là một thủ lĩnh bộ lạc của người dân du mục. Cho nên xuất thân của hoàng gia nhà Tống là binh sĩ của thủ lĩnh người dân du mục, không phải là hào tộc. Sau nhà Tống là nhà Nguyễn là người Mông Cổ, tất nhiên không phải là hào tộc. Sau nhà Nguyễn là nhà Minh. Sở dĩ nhà Minh gọi là nhà Minh là vì những binh sĩ và tướng quân đều là theo Minh giáo, tức là một tổ chức tôn giáo, không phải là hào tộc. Sau nhà Minh là nhà Thanh là người Man, tất nhiên không phải là hào tộc. Tại vì chỉ có tầng lớp thống trị của nhà Hán là hào tộc, giống với tình hình trong lịch sử Việt Nam. Cho nên tôi mới nhìn vào lịch sử nhà Hán để suy đoán lịch sử Việt Nam và đưa ra một giả thuyết một cách táo bạo, tức là nhà vua Việt Nam có dùng lý luận âm dương ngũ hành để thuyết phục các làng xã để ủng hộ mình. Tất nhiên có khả năng cao là hoàn toàn không đúng. Các bạn thân mến, trước nhà Hán là nhà Tần, trước nhà Tần là thời đại chiến quốc. Trong quá trình là nhà Tần thống nhất các chư hầu quốc, tất nhiên những gia tộc quý tộc của các chư hầu quốc đều bị tiêu diệt rồi. Cho nên đến khi nhà Hán thay thế nhà Tần, phải để một tầng lập thống trị mới để xây dựng chính quyền, đó chính là hào tộc. Hào tộc không phải là quý tộc, tại vì họ sinh ra không có quan chức, họ chỉ là có nhiều tiền thôi. Hoàng đế sáng lập nhà Hán là Lưu Bang. Bản thân Lưu Bang không phải là hào tộc, nhưng mà người vợ của Lưu Bang có tên là Lã Chí, là xuất thân từ gia đình hào tộc. Cho nên Lưu Bang rất sợ Lã Chí, tại vì là gia tộc của Lã Chí góp tiền cung cấp ủng hộ tài chính cho Lưu Bang để khởi nghĩa. Lưu Bang vốn là một người xã quan. Có một câu chuyện cho rằng có một lần Lưu Bang đang mang
một số người bị kết án đi tới nơi ly sơn. Trên đường có gặp phải một công人màu trắng và Liêu Bang lấy kiếm giết nó. Sau đó có gặp phải một bà già khóc rằng cùng tôi con trai của Bách Tế bị giết chết bởi con trai của Xích Tế. Sau đó câu chuyện này bị Tần Trọng Tề cho rằng Liêu Bang có chân mệnh Tế Vương. Bách Tế đại diện tính chất kim, Xích Tế đại diện tính chất hỏa, hỏa khắc kim, có種lý luận âm dương ngũ hành. Khi nhà Hán mới sáng lập thật ra không quay chủng nho giáo, tư tưởng chủ lưu của khi đó là Hoàng Lão Đạo và không phải là nho giáo. Tại vì nếu tôi giải thích Hoàng Lão Đạo là cái gì thì sẽ nói quá nhiều chi tiết và sẽ làm video quá dài. Tôi đoán các bạn cũng thấy rất chán. Cho nên ở đây các bạn chỉ cần biết Hoàng Lão Đạo là có dùng lý luận âm dương ngũ hành để giải thích triều đình phải làm cái đó cái kia. Và có nhiều người thấy Hoàng Lão Đạo là tiền thân của Tào giáo, tức là một trong những nguồn cốt của Tào giáo. Tư tưởng chủ yếu của Hoàng Lão Đạo là vô vi, tức là không làm. Ý là triều đình nên không gây chuyện để xã hội nghỉ ngơi và tự phát triển. Phải đến Hoàng đế thứ 7 Hán Vũ Đế mới lấy nho giáo làm tư tưởng chính thống của triều đình. Mấy các bạn chú ý, đó là nho giáo thời Hán, không phải là nho giáo mà chúng ta nhìn thấy bây giờ. Nho giáo thời Hán cũng giống với Hoàng Lão Đạo, có dùng lý luận âm dương ngũ hành để giải thích triều đình phải làm cái đó cái kia. Nhưng có một sự khác biệt là Hoàng Lão Đạo là nói triều đình không nên làm nhiều thứ để xã hội tự phát triển. Còn nho giáo thời Hán là nói triều đình nên can thiệp xã hội. Tại vì nếu không thì vấn đề bất bình đẳng kinh tế sẽ càng ngày càng nghiêm trọng. Dù sao Hán Vũ Đế chấp nhận nho giáo là tư tưởng chỉ đạo. Từ khi đó chính phủ có đặc quyền buôn bán muối và sắt. Đó chính là một biện pháp để điều hành kinh tế của toàn xã hội. Nói đến đây chúng ta có thể biết rằng lý luận âm dương ngũ hành rất phổ biến trong thời nhà Hán. Đối với người trí thức khi đó dù theo nho giáo hay là theo Hoàng Lão Đạo đều phải nghiên cứu lý luận của âm dương ngũ hành. Và tầng lớp thống trị cũng phải dùng âm dương ngũ hành để thuyết phục người dân ủng hộ mình. Các bạn thân mến, các bạn có biết nhà Hán có tách ra thành Tây Hán và Đông Hán không? Tại vì nhà Hán có một đoạn thời gian có một người ngoại thích buộc hoàng đế nhà Hán nhưng lại ngôi vị, sáng lập một triều đại mới. Ngoại thích là hộ ngoại của nhà vua. Ngày đó có tên là Vương Mãng, người cô của Vương Mãng là hoàng hậu. Nhưng Vương Mãng không phải là vì vậy mới có thể làm quan lớn. Thật ra Vương Mãng là một nho sĩ rất có học vấn. Khi đó có nhiều người thấy ông ấy là một người rất có đạo đức, rất có học vấn, rất đáng kính nể. Cho nên khi đó có nhiều người ủng hộ hoàng đế nhà Hán dâng vị cho Vương Mãng. Và Vương Mãng từng có từ chối 3 lần mới đồng ý lên ngôi xây dựng nhà Tân. Nhưng mà chính quyền Vương Mãng chỉ trải qua 14 năm sau đó bị lật đổ. Nhà Hán quang phục, chứ chính quyền Vương Mãng là Tây Hán, sau chính quyền Vương Mãng là Đông Hán. Khi Vương Mãng lên ngôi chính là có dùng lý luận âm dương ngũ hành để thuyết phục người dân. Theo lý luận âm dương ngũ hành, khi có sự kiện lớn xảy ra, ông trời sẽ giáng xuống dấu vết để cân nhắc. Có thể là một bài thơ sấm. Thơ sấm ý là dự đoán huyền bí, hoặc có thể là một dịch tấn. Ví dụ có một người nhìn thấy có một con cá trống biến thành một con cá mái, vân vân, ví dụ như vậy. Cho nên nếu nhà Hán sẽ bị một vương triều mới thay thế, tất nhiên là ông trời sẽ giáng xuống một số dấu vết. Theo tính ngưỡng khi đó, và trong thời nhà Hán, phong trào nghiên cứu thơ sấm và dịch tấn rất phổ biến đến mức nào? Phổ biến đến khi Vương Mãng lên ngôi, chính phủ đặc biệt xuất bản một cuốn sách, trong đó có tóm lại các dịch tấn và các thơ sấm mà ủng hộ Vương Mãng lên ngôi. Nhưng mà sau khi Vương Mãng lên ngôi có nhiều chính sách rất phục cổ, quá lý tưởng. Tại vì bản thân Vương Mãng là một nho sĩ, tất nhiên là rất lý tưởng. Và chính sách của ông không thích hợp với thời đại, cho nên có khiến nhiều người khởi nháp. Trong đó có một người có tên là Liêu Tú, chính là ông này xây dựng chính quyền Đông Hán. Liêu Tú nói mình là hậu duệ của hoàng tổ nhà Hán, nhưng mà xuất thân của Liêu Tú thật ra là hậu tổ. Tại vì gia tổ của ông không có nghề làm quan, chỉ là có nhiều tiền thôi. Liêu Tú cũng là một người rất coi trọng thơ sấm. Khi Liêu Tú chiếm lĩnh tử thành Lạc Dân, có nhiều người khuyên Liêu Tú làm hoàng đế, nhưng mà Liêu Tú không dám, tại vì khi đó vẫn có nhiều thế lực khác. Sau đó có một người mang lại một bài thơ sấm, và trong đó có nhắc đến tên của Liêu Tú.
và dự đoán Liêu Tú sẽ làm chủ vì có nhìn thấy bài thơ sớm này. Liêu Tú mấy có tự tin làm hoàng đế. Sau đó Liêu Tú xây dựng chính quyền Đông Han, vẫn rất quý trọng thơ sớm, quý trọng đến mức là mệnh lệnh mỗi nho sĩ đều phải nghiên cứu thơ sớm, và có nhiều quyết định đều là có tham khảo thơ sớm trước mới đưa ra. Nhưng mà sau đó chính quyền Đông Han luôn luôn có ngoại thích chuyên quyền, chính quyền không ổn định. Cuối cùng bước vào thời đại phân liệt, đó chính là thời đại Tam Quốc. Các bạn thân mến, các bạn có biết thời đại Tam Quốc là bắt đầu từ đâu không? Là bắt đầu từ Khởi Nghĩa Khang Vàng. Khi đó có một tổ chức tôn giáo có tên là Tào Thái Bình và họ đều có đeo khăn vàng, cho nên cũng được gọi là quân khăn vàng, và họ có đưa ra một bài thơ sớm cho rằng trời xanh đã hết, trời vàng nên dần. Khi Liêu Tú làm hoàng đế xây dựng chính quyền Đông Han là có nhìn thấy một bài thơ sớm, trong đó có nói rằng hòa làm chủ, cho nên Liêu Tú tin rằng chính quyền Đông Han là đại diện tính chất hòa trong ngũ hành. Sau đó quân khăn vàng nói rằng trời vàng nên dần, trời vàng là chỉ họ, tại vì họ đều đeo khăn vàng, mà màu vàng đại diện thổ và hòa sinh thổ, vì vậy có thể thuyết phục người dân tin rằng quân khăn vàng sẽ thay thế chính quyền Đông Han. Sau đó thiên hạ tất loạt các quân phiệt dậy lên. Quân phiệt thành công nhất là Tào Tháo. Tôi tin rằng các bạn đều biết Tào Tháo là ai, nhưng mà có lẽ các bạn không biết Tào Tháo thật ra là một người có tu luyện thần khí, là một người có tạo hình. Có một lần Tào Tháo mang quân đi đàn áp quân khăn vàng, và quân khăn vàng gửi một lá thơ cho Tào Tháo, trong đó có nói rằng hình như ông cũng có học đạo giống với đạo của bổn tôi, cho nên bây giờ không nên ngăn cản bổn tôi. Sau đó Tào Tháo tất nhiên là kẻ đi. Nhưng sau mấy năm Tào Tháo đánh bại một quân đội của quân khăn vàng, có 300.000 binh sĩ đầu hàng cho Tào Tháo. Tào Tháo chính là tận dụng dùng quân khăn vàng này để nhóm lại một bộ đội mới có tên là Thanh Châu binh. Tại sao Tào Tháo có thể thuyết phục quân khăn vàng đầu hàng cho mình? Tại vì trong đôi mắt của quân khăn vàng, Tào Tháo là một người có tạo hình giống với một bậc thầy tôn giáo. Và sau khi Tào Tháo qua đời, người con của Tào Tháo là Tào Phi. Tào Phi làm hoàng đế, niên hiệu là Hoàng Sơ, ý là màu vàng bắt đầu, chính là có liên quan đến thơ sớm của quân khăn vàng. Các bạn có thấy không? Suốt thời nhà Hán, các nhà vua đều có dùng lý luận âm dương ngũ hành để thuyết phục người dân theo dõi mình. Bây giờ nhìn lại rất mê tín, nhưng mà theo cốt nhìn lịch sử tôi thấy cũng rất hợp lý. Tại vì tầng lớp thống trị của nhà Hán là hào tộc. Hào tộc không phải là quý tộc, cho nên không có một chế độ lễ phép để thuyết phục người dân. Hào tộc cũng không giống với thủ lĩnh bộ lạc của người dân du mục, cho nên không có một phong tục bộ lạc để thuyết phục các bộ lạc. Cho nên hào tộc chủ yếu là phải dựa vào thế lực bản thân mình. Thế lực bản thân mình có thể nhiều đến mức nào, cho nên tận dụng tiếng ngân dân gian để thuyết phục người dân tất nhiên là có thể tiền hơn rất nhiều. Có thể là dùng thơ sớm để nói mình có thiên mệnh, hay là có thể nói mình có tu luyện thần khí để thuyết phục người dân nghĩ mình có tạo hình. Và tôi đoán tình hình nhà Hán cũng có thể tìm thấy trong lịch sử Việt Nam, nhưng mà tất nhiên tôi không có chứng cứ, chỉ là suy đoán cá nhân của tôi thôi. Và tôi phải nhấn mạnh một điều là ý của tôi không phải là văn hóa như vậy rất mê tín. Thật ra tôi thấy trong đó có một tính nhân văn rất cao, và đó chính là nội dung của video tiếp theo. Nếu video này không thất bại, tôi không cần làm thêm một video nữa để giải thích. Cảm ơn các bạn theo dõi kênh của tôi. Nếu có thể xin donate cho tôi. Mình hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye bye.